gieo hạt mầm yêu thương trong những câu chuyện đời thường, đến một chặng đường thương ý chí, cùng nhau đi trên hành trình dự kỳ. Sự tích Sơn Tinh Thủy Tinh. Ngày xưa, khi đất nước Văn Lang còn nằm dưới sự trị vì của Hùng Vương thứ 18, sông núi thanh bình, nhân dân no đủ. Trên mảnh đất Phong Châu linh thiêng, một tòa cung điện sừng sững uy nghi soi bóng bên dòng Lạc Thủy. Từ trong cung, vua Hùng hiện thân uy nghi, ánh mắt trầm tư của một bậc minh quân luôn canh cánh việc nước, thương lo muôn dân. Ngài có một người con gái duy nhất tên là Mị Nương, dung mạo đoan trang, cốt cách hiền hòa, như đóa hoa tinh khiết giữa chốn hoàng cung. Nàng chẳng chỉ giỏi đàn ca thêu thùa, mà còn yêu thiên nhiên, thấu hiểu nỗi lòng của bá tánh. Năm ấy, Mị Nương vừa tròn 18 tuổi, sắc hương rực rỡ như mùa xuân chín. Thấy con gái đã khôn lớn, vua Hùng bắt đầu trăn trở chuyện chọn người xứng đáng để nối dõi, phò trợ nước nhà. Sau nhiều đêm suy nghĩ, vua quyết định ban chiếu kén rể, mong tìm được bậc anh tài thực sự. Chiếu chỉ được truyền đi khắp nơi, ai tài trí hơn người, đức hạnh vẹn toàn, hãy đến Phong Châu ứng tuyển làm phò mã. Từ khắp bốn phương, những bậc anh tài nô nức kéo về kinh thành, mang theo kỳ tài dị thuật, ai cũng mong được chọn làm phò mã. Trong số đó, có hai ứng viên sáng giá hơn cả. Một người là chúa tể núi Tản Viên, có năng lực rời non lấp biển, điều khiển muông thú, cây cỏ. Tên chàng là Sơn Tinh. Chàng bước đến diện kiến vua Hùng, thi triển phép lạ, một luồng ánh sáng huyền diệu tỏa ra khiến cây cối tốt tươi, muôn loài cúi đầu quy phục trước thần thông của mình. Một người khác là chúa tể biển cả, nắm giữ quyền năng điều khiển mưa gió, sấm sét và sóng nước. Tên chàng là Thủy Tinh. Chàng cưỡi sóng thần tiến vào kinh thành, ánh mắt rực lửa. Thủy Tinh giơ tay điều khiển sóng dữ, mây đen kéo đến, sấm chớp vang dội khắp trời. Cả hoàng cung rung động trước sức mạnh của chúa tể nước non. Vua Hùng trầm ngâm nhìn Sơn Tinh và Thủy Tinh, cả hai đều ngang tài ngang sức, thật khó để chọn ai làm rể. Ngài bèn ra điều kiện: ngày mai ai mang đủ sính lễ đến trước, voi 9 ngà, gà 9 cựa, ngựa 9 hồng mao, người ấy sẽ nên duyên cùng công chúa. Những sính lễ ấy tuyệt không phải vật tầm thường. Đầu tiên phải kể đến là voi 9 ngà, một con voi trắng kỳ vĩ, 9 chiếc ngà uốn cong sáng rực như ánh trăng trong rừng thiêng. Kế đến là gà 9 cựa, loài linh kê cực quý, mỗi chân mọc 9 cựa vàng cong vút, cất tiếng gáy vang vọng khắp núi rừng. Và sau cùng là ngựa 9 hồng mao, một con ngựa lạ, toàn thân phủ lông đỏ như lửa, từ bờm đến đuôi đều rực rỡ. Ngựa phi như bay, vó sắt chạm đất tóe sáng, thần thái hùng dũng như chiến mã giữa trận tiền. Ngay trong đêm, Sơn Tinh tức tốc trở về núi, đứng giữa vòng cáo quay tròn lặng lẽ. Chim chóc bay về, hươu nai và muông thú tụ lại lắng nghe. Một hiệu triệu vang lên, cả khu rừng đồng loạt lên đường tìm sính lễ. Còn Thủy Tinh lặn sâu xuống lòng đại dương, sai thủy quái, tôm cá truy tìm kỳ chân dị bảo khắp nơi. Hai vị thần dốc hết phép thuật chuẩn bị sính lễ, ai cũng quyết thắng đối phương. Bình minh hôm sau, khi trời vừa hửng sáng, Sơn Tinh cưỡi hổ trắng xuất hiện, sính lễ đầy đủ. Theo sau chàng là 3 linh vật huyền thoại, voi 9 ngà, gà 9 cựa, ngựa 9 hồng mao, uy phong lẫm liệt giữa đất trời. Trên ngai vàng uy nghi, vua Hùng ngồi trầm tĩnh, ánh mắt sáng lên khi thấy Sơn Tinh đến trước. Ngài cất tiếng: người mang sính lễ đầu tiên chính là phò mã xứng đáng nhất. Sơn Tinh nắm tay Mị Nương, cả hai cúi đầu cảm tạ. Đoàn rước dâu hân hoan rời cung, tiến về núi Tản Viên. Cờ lọng dợp trời, trống kèn vang dậy. Nhưng chưa kịp vui lâu, Thủy Tinh cũng vừa đến nơi. Nhìn thấy đoàn rước dâu đã rời cung, biết mình đến muộn, lòng chàng bùng lên ngọn lửa uất hận. Mây đen kéo đến, sấm sét nổi lên dữ dội. Thủy Tinh gầm vang: ta đến sau, nhưng tình là của ta trước. Trời đất chuyển mình,
Thần nước gọi mưa rông, sóng lũ nổi dậy cuồn cuộn bao trùm cả thành Phong Châu. Nước dâng, nhà sập, dân chúng hoảng loạn, tiếng khóc tiếng kêu vang vọng khắp thôn làng. Từ đỉnh núi cao, Sơn Tinh nghe tin dữ, thủy tinh nổi giận, nước lũ cuồn cuộn tràn vào kinh thành. Chàng lập tức triệu hồi binh thú, dốc toàn lực tiến về cứu dân. Ngay khi tới nơi, Sơn Tinh lập tức dùng phép dựng núi chống lũ. Núi cao chặn nước, đất đá thành tường. Nước dâng, núi lại cao hơn. Trận chiến thần thánh bắt đầu giữa hai vị thần hùng mạnh. Giữa dòng lũ cuộn trào, thủy tinh gằn giọng, mặt mày giận dữ. Người cướp nàng khỏi tay ta, nay phải trả giá. Sơn Tinh đứng hiên ngang giữa đỉnh núi, mắt không chớp, tình cảm không thể cưỡng ép. Hãy xem ai vững hơn, biển động đến đâu, núi này vẫn sừng sững. Thủy tinh nghe xong, giận dữ sục sôi. Hận thù cuộn trào như sóng ngầm gào thét nơi đáy biển sâu. Hai vị thần giằng co giữa đất trời, ngọn lửa hận thù và bản lĩnh vững vàng va chạm dữ dội, rung chuyển cả sông núi. Thủy tinh đứng sừng sững giữa màn đêm giông bão, ánh mắt rực lửa căm hờn, gương mặt lạnh lùng dữ tợn. Chàng quyết tâm dồn toàn lực nghiền nát Sơn Tinh. Sơn Tinh không lùi bước, từng lớp đất đá dâng lên như thành núi, chắn ngang dòng nước lũ cuồn cuộn. Trận giao tranh kéo dài suốt ngày đêm, mưa không dứt, nước không ngừng, sấm chớp rền vang, đất trời như nổ tung. Mỗi lần tưởng như thủy tinh thắng thế, Sơn Tinh lại bốc núi cao hơn, chặn đứng dòng lũ. Thế rồi, càng đánh thủy tinh càng kiệt sức. Phép mòn, nước cạn, đành uất hận rút lui về biển cả. Trước khi đi, thủy tinh thét lớn: năm nào ta cũng trở lại, dâng nước trả thù, để trời đất mãi khắc ghi mối hận này. Từ đó, năm nào nước lũ cũng dâng, người xưa bảo ấy là thủy tinh không nguôi oán hận. Nhân dân ghi nhớ công ơn Sơn Tinh. Mỗi mùa nước lũ, dân làng lại tế lễ dưới chân núi để cảm tạ ngài. Trên đỉnh Tản Viên, Sơn Tinh và Mị Nương sống cuộc đời bình dị giữa rừng xanh mây trắng. Còn thủy tinh mỗi năm lại nổi giận, mang theo lũ dữ tràn về đất liền. Nhưng trước núi cao vững vàng, lũ dữ năm nào cũng phải lùi bước, đành ôm hận quay về. Từ đó về sau, nhân dân học theo Sơn Tinh, đắp đê ngăn lũ, đoàn kết chống chọi thiên tai. Truyền thống ấy vẫn được nuôi dưỡng nơi mỗi mái nhà, thửa ruộng, con đê vững chãi. Và đến hôm nay, mỗi lần lũ về, người Việt vẫn kể nhau nghe chuyện Sơn Tinh, thủy tinh như một cách nhắc nhở và gìn giữ tinh thần vượt khó ngàn đời. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện Sơn Tinh, thủy tinh, nơi gửi gắm tinh thần đoàn kết và ý chí vượt lũ kiên cường của người Việt qua bao thế hệ. Tổng kết hành trình diệu kỳ. Sự tích Sơn Tinh, thủy tinh. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng mình trong một chặng đường đầy cảm xúc của hành trình diệu kỳ. Khép lại câu chuyện sự tích Sơn Tinh thủy tinh, chúng ta cùng nhau nhìn lại những bài học sâu lắng mà ông cha ta đã gửi gắm qua truyền thuyết này. 1. Lựa chọn người xứng đáng bằng tài năng và đạo đức. Vua Hùng không chọn người có quyền lực hay đến từ nơi xa hoa, mà chọn người thật sự có tài, có đức, để bảo vệ đất nước và nhân dân. Thông điệp: giá trị thực sự không nằm ở vẻ ngoài hay địa vị, mà ở phẩm chất và năng lực bên trong. 2. Trí tuệ và bản lĩnh giúp con người vượt qua thiên tai. Sơn Tinh không nóng giận hay trả đũa, mà dùng trí tuệ và sự điềm tĩnh để bảo vệ người mình yêu, cứu giúp dân lành. Thông điệp: trí tuệ và bản lĩnh vững vàng là sức mạnh lớn nhất khi đối mặt với thử thách. 3. Thiên nhiên cũng có linh hồn, hãy sống hòa hợp với đất trời. Sơn Tinh là biểu tượng của rừng núi vững chãi, thủy tinh là sức mạnh dữ dội của nước lũ. Thiên nhiên luôn tồn tại những đối cực, và con người cần biết cách dung hòa để chung sống. Thông điệp: sống thuận tự nhiên, thấu hiểu và hòa hợp với quy luật đất trời. 4. Tình yêu không thể cưỡng ép. Thủy tinh đến sau, dù mang đủ sính lễ, nhưng không thể có được trái tim Mị Nương, bởi tình yêu chân thành không thể đến từ sự chiếm hữu hay tranh giành. Thông điệp: tình yêu thật sự chỉ đến từ hai trái tim đồng điệu, không phải từ sự cưỡng cầu. 5. Đoàn kết và sáng tạo để vượt qua thiên tai.
Từ việc sơn tinh dựng núi ngăn lũ đến việc người dân sau này đắp đê, truyền thuyết ca ngợi ý chí, sáng tạo và tinh thần đồng lòng của con người trước thiên tai. Thông điệp: khi đồng lòng và kiên cường, con người có thể vượt qua mọi sóng gió. 6. Giữ gìn truyền thống, gìn giữ tinh thần dân tộc. Hàng năm, khi nước lũ về, người Việt vẫn kể nhau nghe chuyện sơn tinh, thủy tinh như một lời nhắc nhở về sự kiên cường, lòng biết ơn và niềm tự hào dân tộc. Thông điệp: truyền thuyết không chỉ là chuyện xưa, mà là tinh thần sống mãi với thời gian. Câu hỏi dành cho bạn: trong những bài học trên, điều gì khiến bạn ấn tượng nhất? Và bạn còn rút ra bài học nào khác từ câu chuyện sơn tinh, thủy tinh? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé! Và nếu bạn thấy video này hay và ý nghĩa, đừng quên like, share và đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng mình trong những chặng tiếp theo của hành trình diệu kỳ. Thân ái và hẹn gặp lại!